đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Lia, đầu lạnh tim nóng, Be the first you. Chào mừng các bạn đang đến với vòng tứ kết 2 của Street Dance Việt Nam với thử thách gió và lửa. Chỉ giữ được trong đội mình đúng 3 thành viên. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Merida, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. We are Great family. Xin chào quý vị. Chim hô báo. We are Chi. Anh em phanh tóc. Sống phải phong cách. Chào mừng các bạn đang đến với vòng tứ kết 2 của Street Dance Việt Nam với thử thách gió và lửa. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đang theo dõi chương trình Street Dance Việt Nam. Đây chính là nhảy đường phố, chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty On thực hiện, và chương trình của chúng tôi được phát sóng định kỳ vào 21 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Thế nhưng ngày hôm nay xin thông báo với quý vị là các tuyển thủ đã bị loại ở vòng trước sẽ trở lại cùng chiến đấu với team mình trước khi đội còn những thành viên cuối cùng. Welcome back everyone. Chào mừng các bạn. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Close up, cực thơm mát, sát gần nhau. Trước khi bước vào vòng thi tứ kết với thử thách gió và lửa, 4 đội sẽ trình diễn bài thi showcase. Đội nào giành được nhiều khăn nhất sẽ có thêm quyền ưu tiên công bố vào cuối vòng thi. Thử thách gió sẽ là sự đối đầu giữa đội Bảo Anh và đội Trọng Hiếu. Đội Chibu sẽ đối đầu với đội Cây Trần. Thử thách gió là thử thách nhảy đôi, đội nào thắng giành được 1 điểm. Thử thách lửa là thử thách nhảy nhóm, đội nào thắng giành được 3 điểm. Với tôi cái vòng tứ kết này rất là hay. Thì tôi hy vọng rằng là nước đã làm đầu các bạn lạnh thì lửa sẽ làm tim các bạn nóng, và gió sẽ mang các bạn đến vinh quang. Và thưa quý vị, ở vòng thi nào thì phút cuối, ngoài những giọt nước mắt của vinh quang thì sẽ kèm theo những nỗi đau của người ở lại. Là sau vòng thi lửa và gió, đội cao điểm nhất sẽ an toàn mọi thành viên. Đội ở vị trí thứ hai sẽ chỉ giữ được trong đội mình đúng 3 thành viên. Loại tất cả những người còn lại. Và 2 đội cuối cùng thấp điểm nhất sẽ chỉ giữ được mỗi đội 2 thành viên, loại tất cả những người còn lại. Wow. Đây thật sự là một trận chiến quyết định. Chi nghĩ thế nào về luật chơi này? Chiến hết mình thôi. Coi như đây là sân khấu tất cả chúng ta đứng cùng với nhau lần cuối cùng.
Bảo Anh đã có trong đầu hai người nào cuối cùng để ở lại với em chưa? Em chưa ạ. Chúng ta đều sẽ có thể đối diện với điều đó, cho nên anh nghĩ là em cũng nên chuẩn bị. Em cũng đã chuẩn bị sẵn sàng tinh thần là sẽ phải mất đi những người anh em, những người đồng đội của mình. Nhưng mà em tin rằng tinh thần của team em á, là dẫu là ai có vào hay là ai có dừng lại thì tất cả những người mà dừng lại sẽ luôn luôn support từ được đi vào trong. Nếu chỉ còn được chọn hai chiến binh như thế nào sẽ đi tiếp với chồng Hiếu? Thật sự là Hiếu đang không nghĩ đến cái chuyện đó. Hiếu chỉ nghĩ đến cái chuyện là tất cả thành viên của Trọng Hiếu được vào vòng tiếp theo ạ. Hay có nghĩa là chồng Hiếu đang nghĩ đúng không? Dạ không ạ. Tại sao ạ? Tại sao ok? Dạ tại vì cái điều mà anh Hiếu nghĩ nó phù hợp với team của em hơn. Và bây giờ chúng ta sẽ quay chai để xác định xem đội nào là đội bước ra sân khấu đầu tiên. Yes. Xin mời team Khai Trần. Và nhảy ở vị trí thứ hai sẽ là team Bảo Anh. Và ở vị trí thứ ba sẽ là Lại là em và anh đó hả? Đấy lại câu chuyện. team Trọng Hiếu. Và tôi sẽ không quay lần thứ tư để giữ bí mật đội nào nhảy cuối cùng. Và vòng tứ kết 2 bắt đầu. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Clear, đầu lạnh tìm đóng. Be the first you. Quý vị và các bạn thân mến, trước mặt chúng ta vẫn là 73 vị giám khảo sẽ chấm điểm cho cả 4 phần showcase này. Họ là những nhà báo, là những dancers, là những biên đạo, là những người có chuyên môn về nhảy múa và họ yêu thích nhảy múa. Họ sẽ đưa ra những phần nhận xét công tâm nhất. Và bây giờ, phần trình diễn của team Khai Trần bắt đầu. Mikey about to flip, ayy. Mình thấy rất là đã, vì lâu lắm rồi mình mới được nhảy kiểu như thế, lâu lắm rồi anh em mới feel được cái tinh thần đấy. Mình cảm giác đã lắm. Trời ơi,
tất cả những cái dòng trước đó nhảy xong mình cũng cảm thấy đã và cảm thấy sướng, nhưng mà Showcase đội trưởng là một cái bài mà không có một cái miss nào cả. Thế thì mình rất là vui vì mình là người bị loại rồi mà mình lại được anh em tin tưởng, khiến cho mình có một cái động lực để làm tốt hơn trong cái phần Showcase đội trưởng này. Voting bắt đầu. Không khí ở cái phim trường lúc đó mọi người thích lắm, nhiều cái trích ở trong bài và nhiều cái đoạn ở trong bài mọi người wow nhiều, cho nên là mình nghĩ là team mình sẽ là team chiến thắng, mặc dù mình chưa xem cả 3 team còn lại Showcase. Thì thật ra cái việc có thêm khăn, nhiều khăn hay gì nó không hề quan trọng bằng cái việc là cái cảm giác khi mình ngay trong cái bài nhảy đấy và sau cái bài nhảy đấy mình cảm thấy sướng, thì cái đấy nó tuyệt vời hơn rất là nhiều. Trước tiên là xin được chúc mừng team K Trần đã hoàn thành bài thi rất là xuất sắc. Ấy, bây giờ yêu K Trần thì phải làm sao? Ông vừa đấy cái cú lộn mà bị đẩy ấy. Cô nó chắc đấy, cô nó chắc đấy. Xin được chào đón sự trở lại của những tuyển thủ mà chúng ta đã chia tay ở tập trước. Các bạn hôm nay thi đấu với tinh thần gọi là không có gì để mất, cho nên là các bạn diễn rất là xuất thần, ai cũng nở nụ cười trên môi. Tôi rất là yêu các bạn với phong cách như thế này. Mình không phải vướng bận một cái tâm trí là đi thi nữa, nên là mình nhảy nó cũng thoải mái hơn. Tại vì thật ra là mình thích cái cảm giác mà mọi người nhảy chung với nhau á. Có một cái idea là 4 người mà bị loại sẽ đứng ở 4 góc và anh Cây sẽ đi ra và nhìn 4 người đấy và như kiểu lòng kêu gọi 4 người trở về và cùng 6 anh em còn lại để tiếp tục chiến đấu. Đấy, 4 cái mục đấy tượng trưng cho 4 người bị loại, và dù có như nào thì bọn mình vẫn sẽ là một tập thể. Anh Cây đã luôn nhắc đến việc là chúng mình là dancer, mình là những người nội tâm, là những thứ mình thể hiện ra là qua chuyển động sát cánh của những người anh em, thì đó là điều tuyệt vời nhất. Thực sự là em quá yêu màn trình diễn này, rất là tuyệt vời mọi người ơi. Em có thể hỏi rằng ai là người biên đạo bài này không ạ? Ban đầu là idea của Kay mới truyền lại cho Tiếp, và sau đó là gửi đến Tô Châu, và có sự giúp đỡ của Quyền, và đặc biệt là có sự giúp đỡ của Rufu. Rufu, chào đây. Lúc mà Cây Trần đưa cái idea này cho em, mục đích chính chỉ là muốn thể hiện một cái tinh thần chiến binh, nó là sự đoàn kết của tất cả anh em. Và em rất vui khi mà Cây Trần tin tưởng hoàn toàn luôn, giao trách nhiệm cho em trong việc gọi là thực hiện cái ý tưởng đấy và hiện thực hóa nó bằng bài nhạc ngày hôm nay. Shout out to Mikey from Last Five. Đấy, người đã giúp cho bọn em hiện thực hóa cái idea này, và cảm ơn tất cả anh em, đặc biệt là Cây vì đã giao cho em cái trọng trách lớn nhất ở trong cái màn trình diễn này. Nó không phải là biên đạo mà là gọi là dẫn đường cho tất cả mọi người để cùng làm. Cảm ơn tất cả mọi người. Em xin chào mọi người lần đầu tiên, em tên là Tô Châu. Thật sự từ đầu em cũng chưa biết idea của anh Cây như thế nào, tại vì em không có rõ ràng về nó lắm á. Nhưng mà sau khi mà được anh Tiếp chuyển qua một cái dễ hiểu hơn cho em thì em cùng anh Tiếp làm cũng khá là ăn ý. Dạ. Không biết Kay đã có hối hận không? Em vẫn hiểu nhưng mà em không hiểu hết á. Không sao, cái câu của vừa rồi nó vẫn là một câu đá xoáy Kay không? Kay lần đầu tiên được bước vào vũ trụ của nhảy, cái thấy nó là một cái gì đó nó rất là chạm vào trái tim của mình. Và cảm ơn chương trình đã cho Kay cơ hội đến với Just Dance Việt Nam. Chị muốn nói với Kay một điều là đến ngày hôm nay bọn anh mới thấy đây mới chính là Kay mà bọn anh đã từng biết. Và bọn anh hy vọng là Kay sẽ luôn luôn là chính mình như thế. Và cảm ơn tất cả các bạn tuyển thủ, rất cảm ơn các bạn. Ở cái bài này thấy Kay tự do,
Khi trả lại sự tự do cho bản thân. Em không phải quá cố gắng để làm một cái gì đó. Khi mình trình diễn, cái sự tự do là cái tuyệt vời nhất. Bởi vì khi đó chúng ta làm mình để mình cho mọi người thấy là mình đang enjoy thứ mình đang làm thôi, chứ không phải là để cố gắng để làm một cái điều gì đó. Và cảm ơn tinh thần của team Cây Trần hôm nay làm rất tốt điều đó. Với bản thân tụi mình, cái chặng đường nhảy của tụi mình nó rất là dài, nhưng mà với Cây Trần nó chỉ ở trong đây thôi, nên Cây Trần phải cảm thấy cực kỳ đã và cực kỳ yêu thích môn nghệ thuật nhảy này. Đối với một người nhìn vào chuyên môn và kỹ thuật thì đấy là bài tuyệt vời nhất. Và nếu mọi người để ý thì sẽ nhìn thấy những cái skill mà anh Cây Trần làm là như một tuyển thủ, cả những đoạn nhảy và cả những đoạn làm trick. Thế em không được ném khăn đấy chứ, em phải ném khăn em ném cho anh Cây ngay. Anh Cây. Cây Trần của chúng ta đã trở lại, mặc đồ rất là trẻ trung và đẹp. Anh rủ mọi người bây giờ đã đông đủ rồi, mình đi ăn tiệc cưới nha tụi em. Dạ, tại vì anh mới được mời. Anh mới được mời. Tấm thiệp mời trên bàn. Thời gian địa điểm rõ ràng. Wow. Lại một đám mừng ngờ trong làng. Tin bất ngờ quá. Mở ra báo anh với CK. Mời các bạn cùng theo dõi. Riêng bài Soke Captain ấy thì bọn mình muốn dành tặng nó cho chị Bảo Anh, dành cho chị một cái ý tưởng đặc biệt, nội dung đặc biệt. Khi mà bọn mình làm xong thì tất cả đều vui, đơn giản là như vậy thôi. Và mời hãy chờ đón cái sự vui vẻ hết nấc của team chúng mình. thiệp mời trên bàn, thời gian đi đêm rõ ràng, lại một đám mừng ở trong làng. Ngó tên bông rừng theo hoang mang, rồi ngày cưới rộn ràng khắp vùng. Ai đâu cho nơi tới già trẻ đi cùng, nhiều ngày tháng giờ đây tương phùng, mà lòng cay cay cay. Đời em đã là vô người ta, áo trắng cô dâu cầm hoa, nhạc tung tối thanh niên hòa ca. Với ba đứa em lắc lư theo anh là thành đám cưới em với người ta. Anh biết do anh mà xa, tình yêu ấy này sao càng xa. Buồn thay lát lát la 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 la. Đời em đã là vô người ta. Vô người ta. Đã là vô người ta. Vô người ta. Đời em đã là vô người ta. Vô người ta. Đã là vô người ta. CK. Chị bảo anh ơi, sao chị lại bỏ cô em gái còn đang ế để đi lấy chồng vậy chị Bảo Anh? Quát chị lồng cho em cái tiếng quạ kêu bay qua nha. Cũng gửi lời cảm ơn đến Jin và Tikip đã cho chị một cái đám rất là vui ở trên sân khấu. Không có quá là chú tâm vào cái việc là thắng thua cái bài Soke Captain đó. Nếu đã được mời đến dự tiệc cưới rồi thì làm ơn đi bao thư bằng cái khăn đi ạ. Ai yêu thích tiết mục này mời vô. Khăn màu vàng cho team Bảo Anh.
Ý tưởng này đến từ ai ạ? Em xin chào tất cả mọi người ạ. Em tên là Phạm Thành, aka T-Kid ạ, đến từ Đà Nẵng ạ. Blue Crew. Chị Bảo Anh có chia sẻ với em rằng là chị không biết khi nào sẽ cưới chồng cả. Thế nên là chị muốn tổ chức một đám cưới trên sàn đấu của Street Dance Việt Nam. Tiêu chí của chú rể là gì ạ? Thật ra trước khi chia sẻ tiêu chí chú rể thì mình chia sẻ trước là tính tới thời điểm này là có 2 cái đám cưới trong đời. Một cái đám cưới là ở trong phim Bảy Ngọt Ngào. Và cái đám cưới thứ hai là đám cưới ở Street Dance. Và đám cưới này chắc có lẽ là đám cưới vui nhất của Bảo Anh. Nên là cảm ơn mọi người rất nhiều. Còn tiêu chí của chú rể thì chọn đi chọn lại, chọn tới chọn lui, bóc qua bóc lại, bóc xuôi bóc ngược, cuối cùng bóc trúng anh CK. Đấy, lúc đầu mình nghĩ rằng là hiệp chất Sonic Boom sẽ là chú rể. Lúc được chọn chú rể thì mình cũng thì chọn thì làm thôi. Mấy khi được làm chú rể của Bảo Anh đâu, nên chọn cái là mình phải nhận luôn. Nhưng mà tới cuối cùng thì lại chọn anh CK, bởi vì chúng ta đang muốn có một đám cưới vui nhộn mà mọi người. Ai vui hơn và hài hước hơn anh CK của team Bảo Anh nữa. CK nghĩ như thế nào nếu em có một cô vợ xinh như Bảo Anh? Ok ạ, thực ra thì mọi người cứ bình tĩnh được không ạ? Thực ra thì trước khi chọn em là chú rể thì Bảo Anh cũng phải nhìn rất là kỹ rồi. Người nào mà cũng phải đẹp trai. Em rất là hạnh phúc và rất là vui vì Bảo Anh đã chọn em làm chú rể. Anh có hỏi em là nghĩ thế nào khi mà có vợ đẹp như thế này đúng không ạ? Bảo Anh. Dạ, thực ra thì em cũng có một cô vợ rất đẹp rồi ạ. Có vợ rồi à? Còn nếu như mà Bảo Anh đẹp thì chắc là số 2 thôi. Đúng định mệnh các bạn nha. Đúng là người làm chồng có khác, có tư cách dễ sợ. Thiệt là giống anh. Ok. Em rất thích tinh thần của đội chị Bảo Anh ngày hôm nay ạ. Rất là tuyệt vời. Với những nhân tố trong đội của chị Bảo Anh vừa có chuyên môn cao, kỹ thuật tốt và lại bỏ thêm những cái tình tiết vô cùng hài hước vào trong bài dựng của mình nữa, thì đây là một cái bài mà em rất là yêu thích ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Rất là vui. Và qua mấy cái vòng trước ấy rồi quá căng thẳng mà mọi người mang được một cái màu rất là vui cho tất cả chúng mình, và thật sự là từ đầu đến cuối Hiếu chỉ cười thôi. Và Hiếu rất là respect cái điều mà CK nói, thật sự đáng yêu kinh khủng khiếp. Và Hiếu nghĩ là vợ của CK là cô gái hạnh phúc nhất đêm nay ạ. Một tràng pháo tay nữa cho team Bảo Anh. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Các bạn thân mến, sau khi chúng ta đã dự tiệc cưới mệt mỏi rồi, bây giờ hãy thoải mái trở lại ra đường phố để cùng feel với team Trọng Hiếu. Oh yeah, cho anh mượn căn cước công dân của em. Anh chỉ mong được biết hết những thứ của em. Ba mẹ em ăn gì mà sao sinh ra em được thế? Không bé ơi, xoài này còn xanh lắm. Là bánh bèo, bánh xèo, bánh da heo. Không anh quấn bằng em được đâu. I think you found the right one, the good one, to fall in love, to fall in love. I think now is the right time, the good time to be in love, to be in love. Lúc đi hết mình lúc về hết buồn. Đưa hương về
Đu đưa không phải là hư, đu đưa để lắc lư cho hết đời. Bây giờ không phải ngày xưa, em sao phải ngại đu đưa với chàng. Rộn ràng như thế cặp kia chẳng rơi một nhịp để em bắt nào. Cái gì cần tôi nằm đằng lúc đi hết mình lúc về em lên luôn. Voting bắt đầu. Cái lần đầu tiên mà cả team Trọng Hiếu 10 người nhảy cùng danh Trọng Hiếu một bài showcase nhóm trưởng quá là đã luôn, tuyệt vời. Cá nhân mình thì mình cảm thấy là mình đã được chút cái gánh nặng là đấu đá trong một bên rồi. Wow, hầu như là bài nào trend nhất là đều mang vô trong này. Trời ơi, I love you. Chị ơi, I love you too. Mỗi lần Tôi bắt đầu là hết tin Chibu rồi. Nãy Chibu mới làm cái điều đó tương tự với Kay Trần. em quá yêu màn trình diễn này, rất là tuyệt vời mọi người ơi. Xong rồi bây giờ lại Love You là làm tương tự với Trọng Hiếu. Tôi không biết cuối cùng là Lan lớp ai thiệt đây. Chứ rồi lại phải suy nghĩ thật kỹ xem câu tiếp theo mình nên nói cái gì. Câu gì mình chưa nói với anh Cây ta. Rồi, tuyệt vời. Ông nói chứ các bạn năng lượng thật luôn ấy. Quá hâm mộ Trọng Hiếu, những bước nhảy tuyệt vời, năng lượng rất là tốt, nhảy đều đẹp. Nhưng mà cho hỏi idea là gì ạ? Tại sao hôm nay Trọng Hiếu mặc một cây màu tím hả? Tại vì là mình bỏ bùa quả dưa hấu ấy, đáng lẽ định tặng cho em Jack, nhưng mà ông này lại nhanh hơn. Ông này lại chụp một phát xong là vác Trọng Hiếu về nhà. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Đấy là bài showcase lần này là Hiếu bảo là tất cả chúng mình nhảy những cái điệu mà mình cảm thấy vui, với cái tinh thần rất là tích cực và với cái máu dân chơi. Team Trọng Hiếu giờ ấy máu chơi và máu quẩy lắm. Lúc đó là Hiếu bảo là ok, cái máu đó chúng mình sẽ mang lên sân khấu. Em cũng muốn gửi lời xướng tên các cái bạn đã tham gia vào quá trình biên đạo, bao gồm có Jack. Cho dù cái đoạn của Jack thì vì nhiều lý do nó không được lên, nhưng mà em nghĩ là cái đoạn của Jack thực ra nó rất là hay. Và có Yuki là người cùng với em dựng cái đoạn số 2 là tùy âm. Tiếp theo là Tony và Hoa Cầu. Và cuối cùng là Tama. Cái bản gốc của cái bài dựng, bọn mình dựng được nhiều đoạn hay, nó mang tính kỹ thuật cao hơn. Tuy nhiên là anh Hiếu thì anh em muốn là thôi mọi người vừa đấu đá căng thẳng xong rồi thì mọi người cùng nhau thoải mái hơn một chút, cho nên là cái bài diễn của bọn mình nó lại mang tính giải trí thoải mái hơn. Ban đầu mình dựng 2 lần và cả 2 lần đấy đều bị đổi, và xong rồi cuối cùng là theo idea của anh Hiếu. Thì cái idea đấy cũng ok, nhưng mà mình cảm thấy hơi không được vui lắm, bởi vì nữ nhảy hơi ít trong bài này, hơi tiếc ấy, tại vì mình vẫn thích cái đoạn bọn mình dựng hơn. Có sẵn một cái tổ hợp locking của Tony và Hoa Cầu đã dựng sẵn, nhưng mà cái tổ hợp locking đấy lại bị thay đổi, thay vào tất cả anh em dàn hàng ra và lên nhảy sexy dance. Mình chưa bao giờ mình nghĩ mình phải nhảy những động tác đấy trên sân khấu. Vòng showcase này là thực sự là Hiếu muốn dành cho mọi người với cái điều là vui, giải trí và cho bản thân mình, tại vì là chúng mình better nhiều và chúng mình lần nào cũng căng rồi. Và Hiếu là với cái showcase này nó cũng rất là quan trọng, tại vì là mình sẽ nhận được một cái lợi thế. Ngay tại thời điểm đấy mình cũng rất hay khó hiểu tại sao anh Hiếu phải đổi rất nhiều như thế. Thì mỗi người sẽ có một cái lý do riêng, chiến thuật riêng và những cái nỗi lo cũng như là cái tính toán riêng. Nên là lúc đấy mình cũng ok, cái đây là giải mà, nhà đến đâu mình chơi nó thôi. Ok, cảm ơn một lần nữa team Trọng Hiếu và Trần Tây Nam Việt ạ. Và bây giờ hãy cùng khám phá những bí ẩn của team Chibu. Team Chibu muốn đem một cái tinh thần của đồng đội, của một tập thể vào trong cái màn trình diễn, và đã lựa chọn hóa trang thành chính linh vật của team Chibu, đó chính là chú khỉ.
Và thích thì đừng chỉ vỗ tay mà trao khăn. Đây là màn trình diễn đầu tiên team Chipu có đủ 10 tuyển thủ và vô cùng xúc động, và mong rằng là với những cái gì mà chúng ta đã cố gắng thì đây sẽ là một màn trình diễn để đời của team Chipu. Lần đầu tiên trong cuộc đời 12 năm nhảy múa của mình mà mình được ngồi xe lăn nhảy trên sân khấu thì đó là một kỷ niệm đáng nhớ, và nó cũng là một điều đáng tiếc tại vì đấy là lần đầu tiên mình được thực sự nhảy ở trên sân khấu street dance. Vâng, một tràng pháo tay nữa cho team Chipu với phần trình diễn cực kỳ ấn tượng trên sân khấu ạ. Chi đã làm rất tốt từ đầu chương trình cho đến bây giờ. Và bài này khiến cho chị bất ngờ với cái sự đầu tư cũng như sự tính toán kỹ lưỡng của em và các bạn trong team em. Có lẽ đây là bài hay nhất trong cả 4 bài showcase nãy giờ nhỉ? Thế Bảo Anh, hai chúng ta thì sao hả? Kệ hai bạn ạ. Nhưng mà cái gì hay thì mình phải vỗ tay chứ đúng không? Thôi. Bảo Anh của chúng ta là một cái người sống rất là thật nha. Nói gì nói chứ đây là một trong những cái bài mà nó không mang vóc dáng của chỉ là tứ kết, mà nó là những cái bài mang tầm cỡ của chung kết. Dàn dựng rất là tốt và chi tiết. Anh không ngừng được một giây nào để theo dõi tụi em cả. Thậm chí anh đang ngồi nãy phải đứng lên để mà theo dõi theo cái tiến độ tăng dần của mọi thứ. Khi thấy sao? Thứ nhất thì respect số Linh, mặc dù chân bạn đã bị chấn thương rất là nặng nhưng mà bạn ấy vẫn lên sân khấu để trình diễn. Và cái thứ hai là team của Chi rất là đầu tư. Cảm ơn Chi đã mang một màn trình diễn rất là tuyệt vời lên đây. Chúc mừng team Chipu đã hoàn thành những showcase rất là hay, rất là ấn tượng. Và Hiếu muốn đây là tại vì mình là anh cả ấy, trong 4 đội trưởng ấy, Hiếu muốn chúc mừng chúng mình là chúng mình đã thực hiện được 4 cái showcases. Có một điều nữa em muốn chia sẻ. Tất cả chúng ta ở đây đều mang một tinh thần. Chúng ta có thể thắng cuộc, chúng ta có thể thua cuộc, nhưng mà chúng ta sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Tuy là một bài showcase của đội trưởng nhưng mà bọn mình lại được có đất diễn, thể hiện được nhiều hơn. Đấy là mình rất là cảm ơn Chipu vì đã chịu khó nhường cho anh em và thể hiện được nhiều hơn trong cái bài này và đi cùng với bọn mình trong tất cả các tổ hợp của cái bài này luôn. Thật sự rất cảm ơn Chipu. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Merida, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. Trước tiên xin được cảm ơn sự cống hiến của tất cả 4 team cho phần trình diễn showcase rất là chuyên nghiệp. Team có số khăn cao nhất dẫn trước team thứ nhì 3 khăn thôi. Và đó là chúc mừng team Trọng Hiếu. Toàn bộ cái tiết mục, cái sự sắp xếp từ đạo cụ đến cốt truyện mình đều cảm thấy rất là thích. Có một điều hơi tiếc là âm nhạc nó không, vào mút mình làm âm nhạc nó hơi bị nhỏ vụn quá. Nó có quá nhiều cái phần nó giống như kiểu là ngắt ấy. Thì mình thực sự rất là thích Bảo Anh ở vòng này kết nối chặt chẽ với lại tất cả các dancer ở trong đội.
team mà mình ấn tượng nhất thực ra là team Cây Trần. Hôm nay khi mà mình xem cái bài Sâu Cây đội trưởng ấy, thì mình thấy hôm nay mới là các bạn ấy, nên là mình cảm thấy ấn tượng nhất với team Cây Trần. Thì đối với team của Chibu á, thì Hà Lộc cảm thấy là rất là đầu tư nè, về mặt hình ảnh cũng như là về mặt ý tưởng, rất là chịu chơi luôn, đem lại cái phần nhìn rất là tốt. Team chị Bảo Anh, cái tinh thần đó là vui, đem lại cái sự hài hước, nhưng mà đây vẫn là một cuộc thi, thế nên là mình cảm thấy là cái phần về kỹ thuật team chị Bảo Anh thực hiện các động tác nó hơi dễ. Anh Hiếu quá nổi bật so với những dancer xung quanh. Khi em nhìn vào em sẽ chỉ nhìn thấy anh Hiếu và những người bạn, chứ em không nhìn thấy đấy là team Trọng Hiếu. Em cần cái gì đấy nó giống một team hơn. Mọi người tận dụng mini Phantom hơi nhiều hay sao? Lúc nào cũng thấy mini Phantom lộn. Em muốn được xem mọi người nhảy những thứ khác nhiều hơn. Em muốn thấy anh Cầu nhảy house, Ngọc Tama nhảy drum nhiều hơn, Nam Anh được mang live feed lên nhiều hơn. Xin lỗi nha. Đấy là những gì em thấy. Cảm ơn sự cống hiến của 3 team còn lại. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thank you. Quyền lợi dành cho team thắng ở vòng showcase này sẽ được công bố cuối chương trình. Các bạn sẽ có một quyền lợi mà tôi tin chắc rằng là các bạn sẽ rất là vui. Showcase chỉ là phần tất cả chúng ta ra mắt chào sân để thể hiện cá tính của từng đội mà thôi. Nó không liên quan gì đến phần thi gió và lửa sắp tới. Và bây giờ vẫn là luật quay chai để chọn ra team nào sẽ thi đấu đầu tiên ở phần thử thách dành cho gió này. Xin mời. Team Trọng Hiếu sẽ đấu với team Bảo Anh đầu tiên. Ok. Và giữa Trọng Hiếu với Bảo Anh, chúng ta hãy xem đội nào ra trước nhé. Cũng là Trọng Hiếu ra trước. Giữa Cây Trần và Chibu, ai sẽ ra trước nhé? Team Chibu sẽ ra trước. Ok. Ok. Và bây giờ thử thách 2 với thử thách với gió bắt đầu. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Close up, cực thơm mát, sát gần nhau. Quý vị và các bạn thân mến, và bây giờ sẽ là phần thi thử thách với gió. Và chúng ta sẽ bắt đầu với team Trọng Hiếu. Trong đầu của những trẻ em có rất nhiều điều mà chúng mình người lớn ấy, mình thấy là hâm hay là hâm. Và Hiếu muốn mời mọi người bước vào thế giới của hai đứa trẻ Tama và Mini Phantom. Và chúc mọi người ngủ ngon nhé. Hai đứa đi ngủ đi nha. Dạ. Giờ này chưa chịu ngủ nữa. Ngủ.
Và đó là Tama và Mini Phantom. Chị thấy thì sao? Lúc đấy mình bị rách quần không còn mình không biết sao. Rất là giải trí, không chỉ giải trí và có skill đỉnh nhá, mà nó rất là thông minh về mặt đạo cụ. Tức là mình đã xem rất là nhiều những cái phần thi ở Sweden, China về sân khấu gió, nhưng mà mình cảm thấy là chưa có một bài nào mà sử dụng tốt cái đạo cụ gió đến mức như thế. Tama với cả Mini Phantom đã có một sự kết nối rất tốt, cũng như là cái sự sáng tạo trong bài khi mà các bạn ấy đã sử dụng hiệu ứng gió làm sao để nó bay như một cái cơn lốc xoáy lên và các bạn nhảy trong đấy. Khi với mình nó còn hay hơn ở một vài tiết mục của Sweden China, khi mà chỉ có những cơn gió thoảng qua thì đây tạo được hẳn một cái cơn lốc lông vũ như thế và các bạn nhảy ở trong đấy, và mình thấy vui bởi vì là anh em dancer Việt Nam đã khẳng định được là chúng ta không hề thua kém và có những người có thể làm được những cái tác phẩm hay hẳn như thế. Vâng thưa quý vị, sau khi chúng tôi đã cử ra khoảng 7.000 nhân viên để lau dọn sân khấu, sau cái phần tung lông của team Trọng Hiếu thì bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng cho phần thi đấu của team Bảo Anh. Nếu như lúc nãy team Trọng Hiếu nói về những đứa trẻ thì tiết mục của team Bảo Anh nói về những người mẹ, và Bảo Anh có gửi cho những khán giả ở đây một cái bong bóng, nó tượng trưng cho mỗi chúng ta ai cũng có một người mẹ. Và chúng ta sẽ đến với phần thi đấu nhảy đôi của team Bảo Anh với Nega và TF Star. Con chưa từng hỏi ước mơ của mẹ thế nào, đã quá lâu chẳng ai hỏi mẹ như thế. Suýt chút nữa con cũng quên mẹ từng nói là mẹ cũng có ước mơ, mơ được sống cuộc đời của riêng mình. Khi con bé mẹ ước sau này lớn lên, mẹ sẽ tung bay đi khắp chân trời nhân thế. Rồi bỗng nhìn một ngày chồng mẹ có con, ước muốn khi xưa đã hóa ra còn từ bao giờ. Mẹ cũng quên dần quên ước mơ của mẹ là gì. Mẹ vẫn đang bận lo làm sao có một bữa cơm no. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, còn thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Của mẹ là gì? Mẹ vẫn đang bận lo làm sao có một bữa cơm no. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, và thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Nếu có kiếp sau, con vẫn mong được làm con của mẹ nhé. Bọn anh nhìn thấy anh Trấn Thành khóc, và bọn anh nghe được những bạn tuyển thủ của những team khác cảm thấy thật sự xúc động với cái tiết mục này, thì đó là một cái sự thành công rất là lớn. Khi mình nghe bài nhạc đó mình khóc, bởi vì từ nhỏ tới lớn mình không có ở cùng với mẹ. Cho tới khi mà cái bông bóng bay lên trên trời, cho tới đoạn nhạc cao trào lên là Nega đi ra rải những cái tro đó, cả phim trường bắt đầu chết lặng đi.
Mình xa nhà để mình đi làm theo cái đam mê của mình. Thứ mình gửi về cho mẹ chỉ là đồng tiền thôi, chứ mà không được những khoảnh khắc mà mình ở với mẹ. Lúc đó em ngồi em suy nghĩ, nếu như một ngày nào đó mà mẹ mình mất rồi mình sẽ như thế nào. Thì là lúc đó Nega cầm hũ cốt lên, Nega quăng lên là lúc đó em chịu hết nổi. Cảm giác như mình lo cho đam mê mình nhiều quá mà mình đánh đổi với thời gian sống của người thân, gia đình mình. Nhờ bài diễn này thì bản thân mình đã chủ động kết nối lại với mẹ mình. Em đã gọi điện cho mẹ em và em hỏi rằng là ước mơ của mẹ em là gì. Em đã ghi âm lại đoạn đấy. Thì mẹ em bảo là mẹ em muốn làm giáo viên, là cũng muốn nhảy múa. Con trai của mẹ là dancer và cũng là giáo viên dạy nhảy. Đã làm cả hai thứ mà mẹ muốn rồi. Cảm ơn và yêu mẹ. Quá tuyệt chàng trai. Voting bắt đầu. Ở trong thời gian chúng tôi kiểm căn thì xin được hỏi ý kiến của những vị captain về hai bài trình diễn vừa rồi. Về Tama và Mini Phantom, khi mà mọi người Hiếu xem được cái phần trình diễn của mọi người, Hiếu cảm thấy thật sự là vỡ òa cảm xúc. Cái khúc đâu mà Tama có cái xé cái gối bông ấy, kiểu gió thổi, xong là Tama thì rất là tỏa sáng với Crumping, Mini Phantom rất là tỏa sáng với Breaking. Phantom với chị Tama thật ra là không có nhiều điểm chung với nhau đâu. Nhưng mà vòng này lại là vòng duo nữa, hai người cần phải có sự kết hợp chung với nhau nhiều. Những thể loại của nhau thì Phantom nhảy Crum 1-2 ngày cũng không thể nào ra được, mà Tama nhảy 1-2 ngày B-boy cũng không ra được. Cho nên là tụi mình sẽ cũng quyết định là mình sẽ chọn ra một cái thể loại mà nhạc mà mình thích, rồi sau đó tụi mình sẽ dựa trên đó và tụi mình làm. Sẽ thực sự sẽ không có cái bài gió này nếu không có anh em trong nhóm. Anh Yuki gọi Phantom ra và bảo là anh có một cái ý như này, tại sao bọn em không làm gia đình siêu nhân Incredible, Tama làm chị và Mini Phantom làm em. Tama có nói tâm sự với Chép thì Chép thấy thương quá, thương hai đứa, thế là mới bảo đây em có cái bài này em chân quý nó lắm, em mới đưa chị đấy. Thì nó gần như là một cái cành cây cứu, nó cứu Tama với cả Mini Phantom khỏi chết đuối. Lúc mà rehearsal là em với chị Tama vẫn chưa tin tưởng nhau, vẫn còn là hai cá thể khác nhau. Nói chung là cảm giác lúc đó hai người đều bị áp lực á. Nhưng mà sau khi chạy son xong thì tụi mình mới thấy ra được vấn đề. Trong một cái bài nhảy đôi, mình cần có một sự kết nối và tin tưởng đối với cái bạn nhảy của mình. Tama diễn xong cái bài đấy thì Tama cảm thấy nó đáng. Với bài của TFStar và Nega, wow, rất là sâu sắc. Phải nói, Bảo Anh ơi, hát hay thế. Và nốt đầu tiên mà cất lên, Hiếu bảo, bắt tai Hiếu rồi, mang lại cho một cái không khí rất là tình cảm cho cái phần trình diễn này. Khi mà em nghe cái bài đấy gốc, lúc đấy em đang đi Grab, em vừa đi vừa khóc. Thực sự. Và sau đó đến lúc ra sân khấu lại được nghe thêm cả những cái câu cuối của Nega tâm sự với mẹ nữa, thì cảm xúc nữa càng lên được cao hơn. Với một bài hát với một cái nền nhạc như vậy và hai bạn kết hợp với nhau để tạo nên một cái phần trình diễn vô cùng nhiều cảm xúc, Chi chỉ có tiếc một chút xíu vì đây là phần duo đúng không? Là hai người kết hợp với nhau thì Chi lại thấy rằng là có quá nhiều khúc solo và ước rằng là có nhiều khúc mà hai người kết hợp với nhau hơn thì nó sẽ đúng tính chất của vòng thi này hơn. Cho phép bọn anh được gọi các bạn là những người nghệ sĩ ở trên sân khấu. Cảm ơn các bạn đã mang đến những tiết mục rất là tuyệt vời ngày hôm nay. Đối với Bảo Anh thì mẹ là một cái điều gì đó rất là thiêng liêng. Trong cái hành trình cuộc sống của chúng ta bước ra ngoài biển lớn, chúng ta vẫy vùng, chúng ta theo đuổi ước mơ của chúng ta. Nhưng mà đôi khi chúng ta lại quên mất là có mẹ đang ở nhà, đang đợi mình, đang chờ mình từng bữa cơm. Và lúc nào cũng mong là chúng ta sẽ thành công. Cho nên bọn anh mới quyết tâm là muốn làm cái tiết mục này ở trên sân khấu để tri ân những người mẹ. Về tiết mục của team Trọng Hiếu, tụi em phá quá. Nhưng mà phá một cách có tổ chức và phá hiệu quả. Mấy anh đạo cụ ơi, bọn em yêu bọn anh lắm. Hôm nay các bạn biết không, là thấy TFStar tôi có đẹp trai và trẻ trung hơn với mái tóc mới không ạ? Body mới phẳng lì được không ạ?
Nói chung là đây là một người đàn ông mà tôi rất là ngưỡng mộ. Bạn ấy rất là giỏi và rất là có ý chí. Nói trở lại TF Star, trở lại là trở lại. Mình lần đầu tiên mình thấy anh TF cúi người xuống để cho một người dẫm lên. Kiểu uầy, anh TF thay đổi rồi. Chất. Như đây tay vẫn còn bầm này, cả mảng đùi vẫn còn bầm tí. Em đã dẫm đạp lên người anh của em. Dẫm đạp phun khéo. Ngày hôm nay chúng ta có một cái món quà nhỏ nhỏ mà chính những cái người nhận quà cũng chưa có biết được cái món quà này. Sẽ có người lên thăm TF Star. Và xin mời xa xôi thưa quý vị. Cưng quá. Nhớ lắm, lâu cũng chưa gặp. Bao lâu rồi chưa gặp nhỉ? Chắc là cũng hơn 1 tháng rồi ạ. 1 tháng chưa gặp con. Chào em là ai? Em có thể chia sẻ với mọi người một tí được không? Dạ em chào anh Trấn Thành, em chào 4 vị captain cùng tất cả các dancer và khán giả trong chương trình ngày hôm nay. Em tên là Hoa, là vợ của TF Star. Con tên gì vậy? Con tên là Tùng Minh. Tùng Minh. Hay quá. Bạn bao nhiêu tuổi rồi nhỉ? 6 tuổi. 6 tuổi rồi. Rất là đẹp trai nhá. Trong 1 tháng mấy qua thì con có nhắc gì về ba không? Thời gian qua mà bố đi vắng thì con như nào nhỉ? Hai mẹ con mình như nào? Quen. Đi hỏi già về nhà hỏi trẻ nó không bao giờ nói dối. Hỏi tháng qua vắng ba con cảm thấy thế nào? Quen à. Em ơi, có một người chồng mà mê nhảy múa như vậy có mệt lắm không cưng? Thời gian đầu thì mệt nhưng mà bây giờ thì em rất là tự hào. Cũng quen phải không? Giờ xin mời bố phát biểu cảm nghĩ với món quà này của chương trình ạ. Nãy giờ là em vẫn có nhắn tin với vợ để cập nhật chương trình và tình hình ở đây. Cũng như là hôm vừa rồi là có một ngày là em cảm thấy hôm đấy là rất là buồn. Bởi vì ngày hôm đấy là ngày sinh nhật tròn 6 tuổi của bạn Tommy. Và đấy là lần đầu tiên trong đời mà sinh nhật bạn ấy bố không có ở bên. Đấy là một cái trong những cái ngày mà em cảm thấy buồn nhất. Ngày hôm nay được gặp của nợ này ở đây quá là hạnh phúc ạ. Đấy là một trong những món quà gọi là tuyệt vời nhất. Nên là mình rất biết ơn chương trình. Nhìn thấy anh TF và Tommy, mình rất muốn được gặp bố một lần nữa. Nhưng mà không còn nữa rồi. Thưa quý vị, và tôi đã có được kết quả qua phần thi duo vừa rồi của team Bảo Anh và team Trọng Hiếu. Trong 73 người có 1 người bỏ phiếu trắng, 2 người đều thảy khăn cho cả 2 tiết mục nên không hợp lệ. Và trong đó có một tiết mục nhận được 29 khăn và một tiết mục nhận được 41 khăn. Xin chúc mừng team Trọng Hiếu. Chúc mừng Tama và Mini Phantom. Xin cảm ơn phần trình diễn của Nega và TF Star. Và với chiến thắng này, chúng ta cộng 1 điểm cho team Trọng Hiếu. Sự đồng đều, kỹ thuật, bài dựng, năng lượng, cách kể chuyện nó hoàn hảo ấy. Cái bài của Mi Phantom và Tama đỉnh. Và nó quá hợp với cái gương mặt của hai đứa luôn. Mình thực sự rất ấn tượng với Ngọc Tama. Trời ơi, mình thích Ngọc Tama dã man. Tôi không biết sao luôn, là kiểu cảm thấy vui thôi, là kiểu cảm giác quay qua ôm chị Tama xong phát nhảy lên người chị Tama ngồi luôn. Cái quá trình làm bài nó rất là stress ấy, nên là kiểu cảm thấy nó rất là đảm. Cảm ơn Jack, cảm ơn anh Suki, cảm ơn team Trọng Hiếu, Tần Trần, anh Tư nè, cảm ơn anh Ken
ơn Trần, cảm ơn anh Tun, cảm ơn bên chương trình. Mình đã vote khăn cho team của Bảo Anh, đó là màn trình diễn của Nega và TF Star. Nó chạm đến trái tim của mình, từ cái việc mà sử dụng nhẹ cho tới cái phần mà hiệu ứng là khi mà bạn rắc cái bột qua trắng đó, mình cảm thấy mình đồng cảm và mình xúc động. Đối với tư cách là một người đồng đội ngồi ở đó thì cái bài diễn đó nó đã chạm được tới trái tim của những anh em trong đội Bảo Anh. Và đối với những anh em trong đội thì Nega và TF luôn là người chiến thắng. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thi của team Chibu và K Trần. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Clear, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Hai cá thể riêng biệt, đến từ hai thế giới song song. Họ tìm thấy nhau, chạm vào nhau, kết nối với nhau, vì họ cảm nhận được sự đồng điệu về tâm hồn. Và hơn cả thế, tác phẩm nghệ thuật này của Đăng Quân và Sơn Lương sẽ cho mọi người trải nghiệm từ thị giác, thính giác, khứu giác đến cảm giác. Xin mời mọi người cùng thưởng thức ạ. Thấy Đăng Quân với cả Sơn Lương mặc bộ đồ giống nhau à? Nhìn lên kia kìa. Thật sự thì lúc đấy em có hơi chấn an anh một tí. Đấy là em bảo là em không sợ, bài mình ok. Nhưng mà sau khi xem bạn em nhảy thì em kiểu ôi rồi ơi. Đối với Team K, idea đó chính là trong bản thân của tất cả chúng ta, đó chính là lý trí và cảm xúc. Đôi khi mọi người sẽ đấu tranh cảm xúc và lý trí rất là nhiều. Nếu lý trí thắng thì như thế nào? Nếu cảm xúc thua thì như thế nào?
Thưa quý vị, Trọng Quyền, Sơn Lương, Lê Hiếu và Đăng Quân. Cái cách mà các bạn chọn đứng với nhau thôi nó cũng gây xúc động nữa thật. Voting bắt đầu. Wow, thưa quý vị, thật sự là rất là xúc động với cả hai bài trình diễn. Cả hai bài đều là những bài biên đạo rất là ác chiến, bởi vì không có dành thời gian cho dancer nghỉ ngơi. Khi cả hai đội biểu diễn xong là họ chỉ có đứng thở thôi, và cực kỳ xúc động. Bọn anh khá là thích cái bài biên của Quyền và Hiếu. Các bạn sử dụng cái idea là con diều với cái dòng vòng gió cũng rất là thông minh. Bọn anh dành lời khen cho Quyền, bởi vì để làm những cái động tác đều như thế, những cái bài biên nặng như thế cùng với Hiếu là cả một cái sự nỗ lực của Quyền, và chị ghi nhận cái điều đó. Bọn anh vẫn biết là Sơn Lương và Đăng Quân là hai cái cá thể rất là cá tính và có nhiều thứ để xem ấy, và hôm nay hai bạn làm được cái điều đó. Chỉ có điều bọn anh hơi tiếc một tí xíu là ngay cái chỗ mà mọi người làm cái gió lên ở cái đoạn cuối cùng á, thì bọn anh đang thấy nó thiếu cái tính chất gió ở trong đó tí xíu. Chắc có lẽ là do đồ của các bạn nó nặng quá, nó không bay được. Hơi tiếc chỗ đó thôi, chứ còn thực sự ra cái bài của hai bạn, cái khúc mà Chipu giới thiệu thì anh cũng để coi là hai bạn này có thực sự giống như những lời Chipu đã nói không, mà hai bạn thực sự làm được cái cảm giác là hai cá thể song song, hai bạn hiểu nhau kinh khủng, cái hơi thở cực kỳ tốt với nhau. Anh chỉ còn chờ đợi một cái punchline cuối cùng để nó boom, và hơi tiếc chỗ đó. Không phải vì là Team K nên Cây mới nói điều này, nhưng Cây chỉ thắc mắc là không biết là thông điệp của cái thực tại song song mà mọi người muốn truyền tải đến tất cả khán giả là gì. Thật ra thì anh thì lại ngược lại với Cây chút xíu, anh thì lại hiểu được cái ý nghĩa của bài biên của Sơn Lương và Đăng Quân. Ngược lại anh không hiểu ý nghĩa bài biên của tụi em. Cái kết thúc cái người mà lấy áo che con diều lại đưa và cho bạn mình là ý nghĩa gì, anh chưa hiểu cái đó lắm. Cái bài này em muốn dành tặng đến tất cả những người gặp những chứng bệnh về tâm lý. Bởi vì em cũng đã có một thời gian em phải trải qua. Đây là cái thông điệp mà em muốn truyền tải, là mong mà mọi người đều tìm ra một cái lý do tự yêu lấy bản thân mình. Thế còn với bài của Sơn Lương và của Đăng Quân thì sao? Mình thi ở đây thì mình gặp Đăng Quân, thì mình rất là thích cái năng lượng của Đăng Quân. Đăng Quân cuốn hút. Khoan, em đang nói điều đó với một người đàn ông. Nó mang tính chất nghệ thuật. Lần đầu tiên gặp Đăng Quân ở đây và rất là muốn bắt chuyện và coi như là kết nối anh em với nhau. Khi mà làm được cái chuyện đó thì em càng nói càng đi về cái hướng đó đấy em ạ. Khi mà bài gió, Sơn thì Sơn cũng có nói với Đăng Quân là Sơn muốn làm bài gió cùng với Đăng Quân và muốn tạo ra một cái tác phẩm nghệ thuật của hai anh em mình. Lãng mạn quá. Cái tác phẩm vừa xong của hai bọn em về ý tưởng nó rất là đơn giản thôi, là bọn em là hai cá thể có cái thế giới riêng của bản thân mình. Bọn em rất là ít có thể chia sẻ được những cái cơn gió, những cái cơn bão ở bên trong của mình. Và bọn em nhìn thấy nhau, bọn em tìm được cái điểm chung khi mà bọn em nhìn nhau. Bọn em muốn tìm hiểu sâu hơn và muốn hiểu được cái nội tâm bên trong và tìm được cái điểm chung nhất. Wow, tuyệt vời. Chúng ta vẫn thấy nó nằm đâu đó trong khu vực đó. Nãy giờ chưa có cái gì ra khỏi chỗ đó cả. Ok ạ. Và bọn em có một cái điểm chung là mặc dù là có bão tố, có gió táp đến đâu thì bọn em vẫn muốn hướng đến một cái ánh sáng chung là từ con tim, và nó ở đây. Đấy sẵn là nó đã có một cái dòng sóng chung rồi mà, cho nên là làm việc là cứ ở trong cái dòng sóng đấy với nhau thôi. Mọi thứ nó đi rất là mượt mà, không có một cái gì khúc mắc hết. Bởi vì mình thấy ngoài cái yếu tố là hai dancer, hai tuyển thủ kết hợp với nhau thì cái yếu tố con người với nhau cũng rất là quan trọng. Khi mà mình có nhiều thời gian dành cho nhau hơn thì mình nghĩ là mọi thứ nó còn tuyệt vời hơn nữa. Tuy là nhìn bên ngoài rất là lạnh, mặt lạnh như băng, nhưng mà khi mà ở cùng với anh em á, Đăng Quân là một người khác. Nhưng mà các bạn phải ở cùng á, các bạn mới biết được nha. Không ở cùng là không biết được đâu. Nãy khi mà các bạn diễn anh thấy em có rơi nước mắt. Chưa bao giờ mà em cảm thấy
hai bạn tuyệt vời như lúc này. Trong cả một cái quá trình em đã đồng hành, xin lỗi, mình hay bị xúc động quá. Trong cả một cái quá trình được đồng hành với các bạn, khó lắm, khó để chạm được vào trái tim của hai bạn lắm. Tại vì Đăng Quân á, lúc nào cũng giữ một cái bộ mặt đạo mạo. Làm thế nào để cảm hóa được trái tim của Đăng Quân? Ai sẽ là người có thể khiến Đăng Quân mở lòng? Chúng ta thoát ra khỏi khu vực đó chưa nhỉ? Còn về Sơn Lương, cũng là một người mà chị cảm thấy là quá khó để nắm bắt người này đang nghĩ gì. Và hai người này em cảm thấy như là họ bù đắp cho nhau vậy đó. Tôi thì tôi từ sau tôi vẫn luôn quan sát như thế này. Hai con người này là hai con người cá tính cực kỳ đậm đà. Tôi vẫn luôn quan sát Đăng Quân. Bạn này vui nhất cũng như buồn nhất. Đó là gương mặt bức tường. Bức tường đó là bức tường ngăn cách bạn giao tiếp với thế giới bên ngoài. Tôi không biết là bạn đã trải qua gì, nhưng mà có lẽ cái gì đó nó hơi nhốt bạn lại ở trong một cái căn phòng nhỏ nhỏ, nơi bạn chưa dám bước ra ánh sáng. Chắc chắn là Đăng Quân sẽ cần có những người bạn có cái năng lượng như Sơn Lương để mang bạn ấy ra một cái chỗ nào có ánh sáng le lói chiếu vào, nơi bạn có thể thoải mái được mở miệng ra, nhếch một nụ cười, chia sẻ một câu chuyện. Còn riêng bạn Sơn Lương, như mọi người thấy, miệng cứ cười như thế nhưng không hề vui như cách bạn ấy thể hiện ra bên ngoài. Bởi vì bạn này cũng có vấn đề rất sâu sắc về nội tâm. Và anh cũng hy vọng là sau cuộc thi này Đăng Quân sẽ làm được điều như Sơn Lương đã làm. Hãy cười trên nỗi đau của mình. Người nghệ sĩ là người khóc trước đời nhưng cười sau đời. Chúng ta chờ xem kết quả của các vị giám khảo. Cảm thấy rất là lo cho team mình, bởi vì cái sự đồng điệu năng lượng của team đối thủ quá mạnh. Hai người đấy ở cái vòng đầu tiên khi mà team up rất là lạnh lùng và ít nói. Em cảm giác kiểu khi mà lên sân khấu đấy là lúc mà người ta nói chuyện đấy. Đúng thật là dancer người ta nói chuyện vào bước nhảy, người ta đang muốn nói gì ấy, nghĩa là bao nhiêu uất ức hay cam chịu hay là yêu thương thì người ta đều lộ ra được ở cái phần thi đấy. Và trong 73 lá phiếu của các vị giám khảo, có 2 người bỏ phiếu trống. Một team nhận được 17 khăn, một team nhận được 54 khăn. Chúc mừng team K Trần. Cảm ơn các bạn. Các bạn đã làm rất tốt cả hai đội. Và điều này đồng nghĩa với việc team K Trần được cộng thêm 1 điểm. Cái thời điểm công bố thì chỉ đơn giản là mình giành được một cái gì đấy cho về team mình 1 điểm và mình vui. Ở thời điểm đấy còn cái cảm xúc hạnh phúc thì nó lại ở trước đấy. Cái người mà phúc nhiều hơn những cái đó là anh Cây. Anh Cây sẽ rất là hạnh phúc và tự hào về cái anh em mình đã làm được. Và cuối cùng mình cũng thấy mình đúng khi đặt niềm tin vòng gió này cho Lương Trọng Quyền và Lê Hiếu. Không hiểu sao chứ mình không cảm nhận được bài của Lê Hiếu và Quyền. Mình cảm giác anh Hiếu đang gồng quá. Cảm xúc anh Hiếu đang bị nó không được là tự nhiên ấy. Rồi khi mà nguyên cái bài showcase diễn ra, mình vẫn không hiểu là ở đây là cái câu chuyện về mọi người đang truyền tải về cái gì. Theo mình ấy thì mình thấy là mọi người chỉ đem hình tượng con diều, tại vì nó gặp gió thì nó sẽ bay. Khi mà mình nhìn màn biểu diễn của anh Sơn Lương và anh Đăng Quân thì ngoài cái kỹ thuật ra thì cái cách mà hai người đó connect với nhau trên sân khấu, kết hợp biểu cảm gương mặt và cái sự tập trung, nó không có quá là cố gắng để mình làm cái đó, mà nó là xuất phát từ bên trong của họ, là họ là như vậy, họ bộc lộ ra như vậy là bản chất của họ. Thưa quý vị, ở trận đấu đầu tiên team Trọng Hiếu thắng. Ở trận đấu thứ hai thì team K Trần thắng. Như vậy trận lửa sẽ là team Trọng Hiếu đấu team K Trần. Và dĩ nhiên team Chipu sẽ đấu với team Bảo Anh. Chúng ta sẽ bắt đầu bước vào nội dung thi đấu với lửa.
Yes. Một, hai, ba. Chúc sức khỏe. Cả nhà. Sau bao gió mưa thì hiện nay hai đội nam đang thắng ha. Dạ. Ăn mừng nha. Ăn mừng. Kiểu cảm thấy cũng khá là vui là Tama và Mini Phantom chọn một cái chủ đề nó vui tính và kiểu rất là quan thôi. Dễ thương lắm ấy. Nhưng mà vâng, cảm ơn. Em rất thích bài Hiệu ứng xuất sắc. Giỏi. Thông minh. Anh hơi tiếc cho bên Chi là bên Chi có nghĩa là em bị bỏ 10 cái trứng vô một cái rổ á. Dạ. Cho nên khi mà em thổi cái kia nó không lên là nó bị phí cái bài. Có một đoạn là gió ở hai phía bên này, hai bạn là kiểu đấu với gió thì đáng nhẽ là phải thấy là cái áo nó bay ra đằng sau được ấy, nhưng mà cái áo nó cứng quá thật, thành ra là những cái Em nói đấu với gió em cũng không biết cái vụ này luôn. Đó thì nó không thể hiện được. Thấy cái vòng mà về tình mẹ em thấy cũng đánh vô cảm Tâm xúc lý. trái tim của mọi người á anh. Cái pha đó sát thương hơi cao ấy. Nói chung là hơi tiếc luôn. Hai cái ông này rất là hay. Không biết tại sao tới cái điệp khúc lại không có một cái tổ hợp nào mà hai bạn lại solo. Why? Không có quá nhiều thời gian để làm cái điều đấy, thành ra là cuối cùng là chọn phương án an toàn. Là em đã làm được một bài về mẹ mà đang có lại là em vui rồi. Nhưng actually đó là một bài rất hay. Ballad hay thật. Thank you. Hay thật. Tại hát về mẹ đấy nên là cảm xúc. Nhưng mà nói chung là chúng ta có một cái vòng gió rất là hay. Em thấy thực sự là 4 bài đều đẳng cấp ấy, rất là giỏi. Bây giờ ăn cho no đi để đối diện với trước mặt dòng lửa cực kỳ cam go. Xin mời. Xin mời. Còn showcase nữa anh Thành à? Dạ. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Và hai đội còn lại, mỗi người sẽ chọn lại cho mình được 2 tuyển thủ. Chị xin lỗi Đăng Quân. Cho tôi mỗi đội một cái tên đủ sức bước ra battle để mang một thành viên trở lại team mình.